Tại sao chỉ là một phong chủ đệ thất phong của Thất Huyết Đồng, Thất gia lại được tôn sùng là nhân vật đỉnh cao nhất toàn thư, đến mức mà bất kỳ ai gặp mặt cũng đều phải cung kính gọi một tiếng ra. Để rồi, trong suốt bộ truyện Quang Âm Chi Ngoại dài hơn 1.300 chương, một mình ông đã đứng ở thế vô địch tới tận 1.200 chương. Vậy thì rốt cuộc, thực lực của ông khủng khiếp đến mức nào? Nếu tò mò thì ngay bây giờ, hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút tìm hiểu nhé! Thất gia tên thật là Trịnh Khải Dịch, lần đầu tiên ông xuất hiện là tại Thất Huyết Đồng, đại tông môn số 1 Nam Hoàng Châu. Với tư cách là phong chủ của đệ thất phong, ông được gọi là Thất gia đơn giản vì bản thân xếp thứ 7. Khoác trên mình chiếc tử bào huyền bí với gương mặt mang nhiều nét phong xương, thoạt nhìn ông chỉ giống như một lão già bình thường. Thế nhưng thực chất, tu vi của Thất gia đã đạt tới linh tạ cảnh, một cảnh giới hoàn toàn vượt sang Nguyên Anh. Ở cấp độ này, dù là tại Nam Hoàng Châu hay thậm chí là Nghênh Hoàng Châu cao hơn, ông vẫn là một sự tồn tại đỉnh phong của đỉnh phong. Và không chỉ dừng lại ở tu vi, vị thế của ông trong tông môn cũng vô cùng hiển hách. Bạn có biết không, lão tổ huyết luyện tử chính là nhạc phụ của ông. Trên bảng truy nã thế giới, ông sừng sững ngự trị ở vị trí thứ 2. Để rồi sau này, khi Thất Huyết Đồng sáp nhập vào Liên minh Bát Tông, ông lại được đẩy lên làm tông chủ. Thậm chí về sau, ông còn trở thành quận thừa của Phong Hải quận. Cả một chặng đường dài, ông luôn đứng ở vị trí cao nhất của quyền lực. Thế nhưng ít ai biết rằng, chỉ mới 100 năm trước thôi, Thất gia cũng từng là một tu sĩ trúc cơ vô cùng bình thường. Ấy vậy mà ông đã dám một mình lẻn vào thánh địa Hải Thi tộc, khoáng sạch linh dịch quý giá, rồi trốn thoát trong gang tấc. Trải qua nhiều năm bị Hải Thi tộc truy sát giáo giết, ông may mắn lọt vào mắt xanh của lão tổ huyết luyện tử, được nhận làm con rể, và từ đó con đường tu hành chính thức một bước lên mây. Gan to, tâm đen, giỏi mưu tính, lại thêm cái mạng cực kỳ lớn, đó chính là những mảnh ghép tạo nên bản sắc thực sự của Thất gia. Chính vì thế sau này, khi dạy dỗ đồ đệ Hứa Thanh, ông mới truyền thụ những triết lý có phần độc lạ như hễ trộm xong tàng kinh các thì phải quay đầu lại bái lại một cái, hay khi đối phó với kẻ thù thì có thể ra tay tàn độc mà không cần đắn đo. Những lời dạy tưởng chừng như lệch lạc ấy, thực ra lại chính là triết lý sinh tồn xương máu cả đời của ông. Thế nhưng, tất cả những hào quang đó mới chỉ là kiếp này của ông mà thôi. Phải đợi đến trận chiến Hoàng Thiên khốc liệt, thân phận thực sự của Thất gia mới chính thức được phơi bày trước toàn thiên hạ. Hóa ra, ông chính là vị hoàng giả đầu tiên của đại lục vọng cổ năm xưa, đồng thời cũng chính là Linh Phàm Tử, một trong 9 vị minh tiên vĩ đại thăng hoa từ hậu thổ hạ giới lên Hoàng Thiên. Năm đó, khi sư tôn của ông rời đi thám hiểm tinh hoàn cao hơn, đã để lại một mình ông tại vọng cổ này. Và rồi, chỉ để chờ đợi một ngày sư tôn quay trở về, ông đã lựa chọn tu luyện luân hồi chi pháp. Ông chấp nhận hết lần này đến lần khác trải qua sinh tử, không ngừng chuyển kiếp để âm thầm thủ hộ nơi đây suốt mấy vạn năm trời. Hóa ra, vị phong chủ đệ thất phong trầm lặng mà Hứa Thanh gặp gỡ chỉ là một nét vẽ vô cùng bình thường trong bức tranh luân hồi vô tận của ông. Và chính trong kiếp sống này, giữa hàng vạn thiếu niên nhặt rác nơi hoang dã, Thất gia đã vô tình chấm trúng Hứa Thanh. Thực ra lúc đầu, Thất gia đã giải khắp nơi 50 tấm lệnh bài màu trắng để thử thách cấp mầm non, mà tấm mà Hứa Thanh nhặt được lại là tấm bình thường nhất. Tuy nhiên, trước khi rời đi, ông đã đặc biệt dặn dò thuộc hạ của mình một câu thế này: không cần nói nhiều, không tiết lộ, cũng không chỉ điểm. Ông không muốn đứa trẻ ấy biết rằng đang có một đại năng âm thầm dõi theo mình phía sau. Có thể thấy, chính câu nói ấy đã bộc lộ rõ nhân sinh quan khắc sâu vào xương tủy của Thất gia. Là một người đã nếm trải vạn năm luân hồi, ông thừa hiểu rằng kẻ được người khác nâng đỡ, bảo bọc thì không bao giờ đi được xa. Chỉ có kẻ tự mình từng bước bò lên từ vũng bùn nghịch cảnh mới có đủ bản lĩnh để gánh vác đại sự. Vì vậy, thực sự coi trọng một người không phải là giang tay che chở cho họ mãi mãi, mà là học cách buông tay để họ tự đi trên đôi chân của mình. Và quả thực, Hứa Thanh đã không làm ông thất vọng, hắn đã chứng minh bản thân hoàn toàn xứng đáng, để từ đó người ta được chứng kiến một tình thầy trò vĩ đại đến lay động lòng người. Đó là khi Hứa Thanh ra tay hóa vàng thánh tử và bị Lăng Vân Kiếm Tông truy sát điên cuồng, Thất gia đã không ngần ngại đích thân xuống núi, chỉ bằng một cái phất tay hở hững, ông đã khiến 3 đại cao thủ kim đan phải tan xương nát thịt. Đó là khi đại quân Lăng Vân áp sát biên giới hỏng đòi người, ông lại đứng trước toàn thể thiên hạ, chính thức thu nhận Hứa Thanh làm đệ tử thân truyền thứ 4, kèm theo lời tuyên bố đanh thép: muốn động vào đứa nhỏ này, trước hết phải bước qua xác ta. Không chỉ bảo vệ đồ đệ trước sóng gió, ông còn tận tụy lo toan cho tương lai của hắn. Ông dùng quỷ u tâm của Tư Mã Như để giúp Hứa Thanh rèn giũa quỷ u đoạt đạo công, thậm chí còn dắt hắn đi qua hơn 40 tông môn khác nhau chỉ để học lỏm công pháp tông môn nhà người ta. Ông còn cùng Hứa Thanh và cháu gái Đinh Tuyết đóng giả là một gia đình 3 người bình dị dưới chân Quỷ Đế Sơn, chỉ để giúp hắn cảm ngộ thần sơn một cách tự nhiên nhất. Thế nhưng, bên cạnh một Thất gia uy nghiêm và bá đạo, người ta cũng thấy một người thầy với những niềm vui vô cùng giản dị. Đó là những buổi chiều, hai thầy trò ngồi đánh cờ với nhau, dù ván nào ông cũng thua liềng xiểng, nhưng thua rồi ông vẫn cười vô cùng sảng khoái. Hay khi được Hứa Thanh dâng trà, ông bưng chén trà trên tay mà lòng vui sướng suốt cả buổi trời. Ngay cả khi Hứa Thanh bị thương trở về, Thất gia dù ngoài mặt tỏ ra lạnh lùng không nói một lời, nhưng việc đầu tiên ông làm lại là lôi đại đệ tử ra mắng một trận lôi đình vì tội không bảo vệ tốt cho sư đệ của mình.
Có thể nói, khí chất thâm trầm, phong thái làm việc thận trọng và tấm lòng trọng tình trọng nghĩa của Hứa Thanh sau này, một nửa là bản năng sinh tồn, đúc rút từ đống đổ nát, nhưng nửa còn lại chắc chắn là do chính tay Thất gia từng chút một hun đúc nên. Để rồi trong trận chiến quyết định cuối cùng, khi thần tính của Hứa Thanh suýt chút nữa sụp đổ hoàn toàn, cũng chính Thất gia đã ngồi tọa trấn trên đỉnh Chiêu Hà Sơn, xốc hết sức mạnh của hậu thổ để gượng đỡ cho đồ đệ của mình vượt qua ranh giới sinh tử. 300 năm sau, khi đại lục vọng cổ cuối cùng cũng được hưởng thái bình, con đường tu hành của Thất gia cũng đã đi đến điểm tận cùng. Đứng trước lựa chọn cuối cùng, ông quyết định một lần nữa bước vào luân hồi chuyển kiếp. Tuy nhiên lần này, ông không còn chọn quay lại vọng cổ nữa mà là hướng về hậu thổ xa xôi. Trước khi bóng hình dần tan biến, ông chỉ khẽ để lại cho Hứa Thanh một lời hẹn ngắn ngủi nhưng vô giá. Tương lai, chúng ta chắc chắn sẽ còn gặp lại. Giữa đất trời bao la, Hứa Thanh đã đích thân tiện đưa vị sư tôn kính yêu của mình đến hậu thổ tinh hoàn. Để rồi, dưới bầu trời đầy sao, hắn chỉ biết lặng yên nhìn bóng dáng quen thuộc ấy dần tan vào hư vô, rồi cúi đầu vái lạy thật sâu. Thất gia đã kiên nhẫn chờ đợi suốt mấy vạn năm trời, nhưng cuối cùng vẫn không thể đợi được sư tôn của mình trở lại. Thế nhưng, chính ông lại dùng kiếp sống này để học cách làm một người thầy thực thụ, yêu thương và chở che cho đồ đệ một cách trọn vẹn nhất. Như vậy, trên đây là một số thông tin về Thất gia mà mình tổng hợp được. Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Comment ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!